Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Cuộc Sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Để đáp ứng yêu cầu của một số bạn hỏi tôi là muốn sang Nga đi du lịch, muốn sang thăm con, thăm cháu. Thế thì sang Nga khi đến xuống sân bay qua cửa khẩu hải quan gặp công an và họ nói tiếng Nga thì mình làm sao mà hiểu được và làm sao mà trả lời được. Thế thì cũng rất đơn giản thôi. Hôm nay tôi làm cái video này để nhằm mục đích là giúp các bạn một phần nào đấy khi yên tâm khi mà đi du lịch sang Nga hoặc đi chơi thăm thân ở bên Nga thì hoàn toàn có thể yên tâm và tự tin. Các bạn chỉ việc cầm cái điện thoại mang theo người và đối với cái điện thoại mà điều hành Android thì nó có cái cửa hàng Play. Đối với điện thoại OS tức là iPhone ấy, thì nó có cái cửa hàng App Store. Thì các bạn vào ấn vào giúp tôi cái chương trình cài đặt ứng dụng. Thì đối với cái điện thoại của tôi là điện thoại Android thì tôi vào cửa hàng Play. Hàng Play. Xong các bạn gõ cho tôi cái từ Google dịch. Google dịch. Xong mà các bạn tìm kiếm thì đối với điện thoại của tôi thì đã cài đặt rồi, cho nên là nó sẽ hiện cái chữ mở. Còn đối với các bạn mà chưa cài đặt thì các bạn sẽ ấn vào cái mục cài đặt và chờ trong giây lát thì nó sẽ cài đặt xong. Sau khi cài đặt xong thì các bạn ấn mở. Đấy thì nó sẽ hiện ra cái giao diện của Google dịch. Thì trong đây thì có một số cách tôi sẽ lần lượt hướng dẫn các bạn để giao tiếp với người Nga. Nhưng mà cái cách tôi thấy là đầu tiên mà tôi thấy rất là ưng ý và rất là thuận tiện và cũng là dễ sử dụng cho các bạn khi mà giao tiếp với người Nga, đấy là cái ứng dụng đầu tiên, đó là cái mục trò chuyện, cuộc trò chuyện. Tức là cái mục mà có cái biểu tượng hai cái hình, một nửa người đấy ạ, một cái người hai cái hình người bán thân, thì nó bên dưới có cái chữ là mục trò chuyện, cuộc trò chuyện, thì các bạn ấn vào đấy. Cách sử dụng nó rất đơn giản. Các bạn ví dụ các bạn nói bằng tiếng Việt thì các bạn ấn vào hình cái micro bên tiếng Việt. Còn nếu người Nga nói thì bạn ấn vào hình cái micro bên cái chữ có chữ Ruski ấy. Đấy, cái chữ bằng tiếng Nga ấy. Đấy, các bạn ấn vào đấy. Khi mà cái micro nó nhấp nháy, tức là lúc đấy là cái micro hoạt động, thì lúc đấy là bạn nói hoặc là người Nga nói thì nó sẽ tự động nó dịch. Ví dụ như bây giờ các người Nga ta sẽ hỏi bạn, thì khi bạn đến cửa khẩu hải quan, người Nga sẽ hỏi bạn là người ta đầu tiên là bao giờ người ta cũng sẽ chào hỏi. Xin chào. Đấy, thì các bạn nói tiếp này, các bạn ấn vào hình bên cái chữ tiếng Việt này, các bạn nói này. Привет. Và bây giờ thì tiếp theo là người Nga lại hỏi tiếp mình này. Bạn bao nhiêu tuổi? Tiếp theo bạn trả lời này, bạn ấn vào hình chữ cái micro bên chữ tiếng Việt. Мне 50 лет. Tiếp theo người Nga người ta sẽ hỏi các bạn. Bạn đến Nga với mục đích gì? Đấy, các bạn nghe rõ không ạ? Bây giờ các bạn trả lời này. Я пошел на туристическую станцию. Bây giờ người Nga người ta sẽ hỏi tiếp bạn này. Bạn sẽ ở Nga bao lâu? Các bạn trả lời này. Я буду вести тебя месяц. Và tiếp theo người Nga người ta sẽ trả lời bạn, thì bạn vẫn phải ấn vào cái micro của bên người Nga, thì các bạn phải luôn nhớ ai nói thì ở bên nào thì các bạn ấn micro bên đấy. Cảm ơn, chúc may mắn.
Спасибо. Đấy, các bạn thấy không ạ? Như vậy là cái sự giao tiếp của các bạn đối với người Nga hoặc người Nga giao tiếp với bạn hoàn toàn rất là dễ dàng, và các bạn có thể nghe ngay, nghe thấy ngay và hiểu thấy ngay, và người Nga người ta cũng sẽ cũng hiểu. Tuy nhiên là trên cái Google dịch này thì có một số cái ngữ thì nó cũng không được chuẩn xác lắm. Tuy nhiên là người Nga người ta vẫn hiểu được hết, cho nên các bạn cứ yên tâm và không phải lo lắng điều gì cả. Cứ luôn luôn có sẵn sàng cái điện thoại kèm theo mình, và cái điện thoại đấy tất nhiên để sử dụng được cái chức năng Google dịch này thì cái máy của bạn phải nối mạng. Đấy thì tôi lại xin nói thêm với các bạn một chút về cái việc nối mạng. Vậy thì các bạn ở Việt Nam sang Nga thì bên các bạn không thể mang cái số điện thoại của các bạn sang Nga để dùng để nối mạng được. Thế nhưng mà có một điều rất may mắn là bây giờ ở Nga hay là ở tất cả các sân bay trên thế giới đều có cái mạng wifi ở sân bay, đều là miễn phí, hoàn toàn miễn phí. Thế thì khi xuống đến sân bay thì các bạn nên truy cập vào cái mạng wifi miễn phí của sân bay. Nếu như các bạn mà không biết cách làm thì các bạn có thể nhờ một số người trẻ tuổi hoặc những người thanh niên ấy, các bạn thanh niên ấy, thì các bạn ấy hầu như về công nghệ các bạn ấy rất là thành thạo, thì nhờ các bạn ấy chuyển sang cái mạng wifi của sân bay, mạng wifi free ấy, của sân bay. Đấy, khi mà các bạn kết nối được mạng wifi của sân bay rồi thì cái chức năng Google dịch này mới làm việc được. Còn nếu như các bạn mà không kết nối được với wifi thì cái chức năng này gần như hầu như là không làm việc được. Đấy cho nên là các bạn phải kết nối mạng với lại cái điện thoại của mình. Các bạn luôn luôn nhớ cái vấn đề như vậy. Và một cái chức năng nữa trên cái Google dịch này, đó là các bạn có thể gõ trực tiếp văn bản vào cái Google dịch này. Nhưng mà cách này thì lâu hơn. Các bạn nói thì khi giao tiếp các bạn nói như cái cách đầu tiên tôi vừa giới thiệu các bạn ấy là hay nhất. Bây giờ ví dụ tôi nhập chữ là tôi bị lạc đường. Tôi bị lạc đường. Đấy, thì nó hiện ra tiếng Nga luôn. Và nếu các bạn có thể rơi cái điện thoại cho người ta xem, hoặc các bạn ấn vào hình cái loa. Я проиграл. Đấy. Tiếp theo, tôi bị rơi hộ chiếu. Tôi bị rơi hộ chiếu. Đấy, các bạn ấn enter. Xong các bạn ấn vào hình cái loa. Я потерял паспорт. Đấy. Rất đơn giản đúng không ạ? Đấy là tiếng Việt và tiếng Nga. Bạn có thể trong cái này bạn có thể dịch được ra hầu hết các thứ tiếng trên thế giới. Nhưng không phải là mình sang Nga mà các bạn có thể đi khắp nơi thế giới. Tiếng Trung, tiếng Anh, tiếng Bồ Đào Nha, tiếng Tây Ban Nha, đủ hết. Các bạn hoàn toàn có thể yên tâm. Và các bạn cũng đừng lo lắng gì cả. Google nó dịch cũng không hoàn toàn chính xác, nhưng mà tất cả mọi người đều hiểu được. Và còn cái cách cuối cùng nữa, đấy là về các bạn thấy một cái văn bản hay là cái bản thông báo dán trên tường, như các bạn đến khách sạn bạn thấy cái nội quy khách sạn chẳng hạn, thì bạn làm sao mà bạn gõ được đấy, hoặc bạn viết được. Đây thì có một cái cách rất là đơn giản, đấy là cái tính năng máy ảnh trên trong cái Google dịch này. Thì các bạn ấn vào hình cái chỗ máy ảnh đấy. Đầu tiên các bạn phải chuyển từ đây là tiếng Nga các bạn nhé. Thì các bạn nhìn này, tôi chỉnh lại cho nó rõ một chút. Đây, hoàn toàn tiếng Nga bạn nhé. Bây giờ các bạn phải chuyển từ cái ngôn ngữ đầu tiên là tiếng Nga. Đấy, đây bắt đầu nó dịch này. Đấy, các bạn thấy không ạ? Đấy, nó là dịch từ tiếng Nga sang tiếng Việt. Đây một cái dòng khác nữa. Đây, các bạn cố gắng đưa cái camera cho nó chuẩn thì nó dịch nó chuẩn hơn. Thì camera nó quan sát, nó quét được hết cái ảnh đấy. Đấy thì tôi xin giới thiệu với các bạn là về cái Google dịch giúp các bạn khi đi du lịch, đi sang Nga hoặc sang bất cứ nước nào cũng đều có thể giao tiếp được với lại người dân nước sở tại.
và các bạn cũng không phải là lo lắng suy nghĩ gì cả, cứ yên tâm cầm theo cái điện thoại của mình và nhớ là cái điện thoại của mình phải kết nối với mạng internet, và các bạn có thể yên tâm, không phải lo lắng gì cả. Và trong cái video tiếp theo thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một số cái vấn đề nữa, như là đi taxi ở Nga như thế nào, đi metro như nào. Cuối cùng chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin cảm ơn.